Chinh phục sự hỗn loạn, làm tới đâu sắp xếp tới đó. Sau một khóa học, tại sao chúng ta lại càng rối, càng hỗn loạn? Xin chào các bạn, tôi là Lê Tấn Đào. Hôm nay tôi muốn nói với các bạn về một trạng thái mà tôi tin rằng rất nhiều người trong chúng ta từng trải qua, đặc biệt là sau khi bạn vừa tham gia một chương trình học tập, một chương trình đào tạo, một khóa học, một buổi hội thảo. Bạn trở về nhà với một trạng thái cực kỳ hào hứng, trong đầu bạn có rất là nhiều ý tưởng. Bạn nghĩ rằng cái này hay quá, mình phải áp dụng. Cái kia cũng hay, mình phải triển khai. Mình phải xây lại hệ thống bán hàng, mình phải làm nội dung, mình phải xây dựng thương hiệu cá nhân, mình phải làm hệ thống CRM, mình phải đưa AI vào trong công việc, mình phải làm automation, mình phải thay đổi cách quản lý nhân viên, mình phải chăm sóc khách hàng tốt hơn, mình phải xây quy trình, rồi rất nhiều thứ. Bạn cảm giác như mình vừa nhìn thấy một con đường hoàn toàn mới và bạn tự nói với mình, lần này nhất định mình sẽ làm. Nhưng rồi, sáng hôm sau, khi bạn mở cái laptop lên, bạn bắt đầu khựng lại. Bởi vì công việc cũ nó vẫn còn đó, tin nhắn vẫn đang chờ trả lời, khách hàng vẫn đang cần chờ xử lý, nhân viên vẫn đang hỏi, những dự án trước đây vẫn còn đang dang dở. Trong khi trong đầu bạn vừa có thêm một đống kiến thức mới, bạn mở tài liệu khóa học ra, bạn nhìn vào danh sách dài những thứ mình muốn triển khai và bắt đầu tự hỏi, bây giờ mình làm cái gì trước hả? CRM trước, automation trước, làm nội dung trước, hay là phải xây quy trình trước, hay là phải sắp xếp lại dữ liệu trước, hay là phải đào tạo nhân viên trước. Cái nào thấy cũng quan trọng, cái nào cũng thấy cần, và cuối cùng không biết bắt đầu từ đâu. Sự hào hứng bắt đầu của ngày hôm qua tự nhiên nó chuyển thành một cái cảm giác khác, đó là hỗn loạn. Và tôi nghĩ đây là một cái trạng thái rất đáng để chúng ta nói về. Bởi vì nhiều khi chúng ta không thiếu kiến thức, chúng ta không thiếu công cụ, thậm chí chúng ta không thiếu quyết tâm. Chúng ta đang thiếu một điểm bắt đầu rõ ràng. Càng học nhiều đôi khi càng khó bắt đầu. Có một cái nghịch lý rất thú vị. Khi chúng ta chưa biết gì, đôi khi chúng ta làm rất nhanh. Bởi vì khi chỉ biết một cách thôi, thế là làm. Nhưng khi học nhiều hơn, chúng ta bắt đầu biết cách A, cách B, cách C, cách D, rồi công cụ này, công cụ kia, phương pháp này, phương pháp khác. Và đột nhiên, một việc trước đây rất đơn giản nó trở thành một việc khá là phức tạp. Bạn lại bắt đầu sợ, làm thế này có đúng không? Hay là phải làm cách kia? Có cần phải chuẩn hóa không? Hay là cần nghiên cứu thêm không? Hay là mình chưa đủ kiến thức? Và thế là chúng ta bắt đầu trì hoãn. Không phải vì lười đâu, mà vì có quá nhiều lựa chọn. Có khá nhiều thứ trong đầu cùng một lúc. Và rồi xuất hiện một cái suy nghĩ rất quen. Thôi để mình sắp xếp lại tất cả cho thật chuẩn rồi mới bắt đầu. Nghe thì hợp lý lắm, nhưng mà tôi muốn nói với bạn một điều. Có những người họ dành một tuần để sắp xếp, có 1 tháng để chuẩn bị, 3 tháng để nghiên cứu, thậm chí 1 năm để học, mà việc quan trọng nhất là vẫn chưa thực hiện được. Vậy nên hôm nay tôi muốn chia sẻ với bạn một nguyên tắc rất đơn giản. Tôi gọi nó là chinh phục sự hỗn loạn. Và nguyên tắc đó bắt đầu bằng một câu: làm tới đâu, sắp xếp tới đó. Bây giờ bạn hãy tưởng tượng một căn bếp rất lộn xộn nha. Nó rất là đời thường đây. Bây giờ hôm nay bạn tưởng tượng mình đang bước vào một căn bếp của nhà mình, nhưng căn bếp đó đang rất lộn xộn. Nồi niêu thì chưa sắp xếp, chén đĩa thì chưa dọn, rau củ nó vẫn còn nằm trên bàn, gia vị thì mỗi chai một nơi, dao, thớt, nồi, chảo chưa có nằm đúng vị trí. Trong tủ lạnh cũng đầy đồ, trong khi cả nhà đang ngồi kia và chờ ăn cơm. Bạn bước vào căn bếp đó, bạn nhìn xung quanh và bạn có 2 lựa chọn. Lựa chọn thứ nhất, dọn toàn bộ căn bếp cho nó sạch sẽ ngăn nắp. Bạn bắt đầu sắp xếp từng cái chén, phân loại từng đôi đũa, xếp lại từng cái nồi. Gia vị phải chia thành từng khu vực. Nước mắm ở bên này, dầu ăn ở bên kia, đường, muối, tiêu để riêng. Sau đó là lau bếp, lau kệ, sắp lại tủ lạnh. 2 tiếng sau, bạn đứng nhìn căn bếp. Rất đẹp, rất sạch, rất ngăn nắp. Nhưng có một vấn đề, cả nhà vẫn chưa có cơm ăn. Tại sao? Bởi vì bạn đã quên mất một cái mục tiêu ban đầu. Mục tiêu của bạn không phải là tạo ra một căn bếp thật đẹp,
Mục tiêu thực sự là làm ra một bữa ăn. Nếu là tôi thì sao? Tôi bước vào, bếp đang lộn xộn. Được, chưa có sao cả. Việc đầu tiên tôi làm là gì? Tôi lấy gạo, vo gạo, cho vào nồi, bấm nút. Tôi nấu cơm trước. Xong, để đấy. Bây giờ trong khi chờ cơm chín, tôi có khoảng 30 phút. Tôi bắt đầu lấy thịt ra. Tôi lấy rau, lấy dao, thớt. Chuẩn bị món thứ nhất. Cắt rau xong, cất rau, dùng dao xong, rửa dao, treo lên. Cái thớt dùng xong, rửa rồi đặt lại. Chai nước mắm dùng xong, thay vì ném đại xuống bàn, tôi lại đặt nó vào trong một cái vị trí hợp lý. Nấu xong món thứ nhất, dọn khu vực đó rồi chuyển sang món thứ hai. Tôi không dọn toàn bộ căn bếp trước đâu, nhưng tôi cũng không mặc kệ cái sự lộn xộn. Tôi làm một việc khác. Tôi làm tới đâu, sắp xếp nó tới đó. Và cuối cùng chuyện gì xảy ra? Cơm đã chín, món ăn hoàn thành, gia đình mình có bữa tối. Và điều thú vị là căn bếp của tôi cũng dần dần trở nên ngăn nắp. Cái ví dụ của tôi nói thực tế bạn ạ. Quy trình nó không nhất thiết phải có trước khi hành động. Nhưng cái câu chuyện chưa dừng ở đó. Ngày mai bạn lại vào bếp mà. Bạn tiếp tục nấu. Sau 3 lần, 5 lần, 10 lần. Và bạn bắt đầu nhận ra con dao này nên để ở đây thì hợp lý. Bởi vì đây là vị trí mình lấy thuận tiện nhất. Gia vị thường xuyên sử dụng thì nên đặt gần cái bếp. Rau thì nên sơ chế trước. Món này phải nấu trước món kia. Trong lúc chờ cơm thì có thể làm việc này. Trong lúc chờ thịt chín thì có thể làm việc kia. Và từ chính cái quá trình làm thực tế, một cái thứ bắt đầu xuất hiện là quy trình. Đây là một điều tôi thấy rất quan trọng. Nhiều người cứ nghĩ rằng phải có quy trình hoàn hảo rồi mới bắt đầu làm. Nhưng rất nhiều cái quy trình tốt lại được hình thành theo cái chiều ngược lại. Đó là làm trước, quan sát, phát hiện vấn đề, sắp xếp, làm lại, cải tiến. Sau đó nó mới thành quy trình. Bạn chưa nấu món đó bao giờ thì rất khó ngồi ở ngoài phòng khách mà viết ra một quy trình hoàn hảo. Bạn phải bước vào bếp, bạn phải làm, bạn phải gặp vấn đề, bạn phải biết cái gì thực sự là cần thiết. Thực tế nó sẽ nói cho bạn biết cái thứ gì là cần phải sắp xếp. Vậy bây giờ chúng ta quay trở lại công việc kinh doanh và cái doanh nghiệp của mình. Tôi thấy rất nhiều doanh nghiệp hiện nay cũng giống hệt như căn bếp vừa rồi. Dữ liệu khách thì nằm ở trong Zalo, một ít thì nằm ở trong Facebook Messenger, một ít thì nó nằm trong file Excel, một ít khác thì nó nằm trong điện thoại của nhân viên sale. Tài liệu của bạn thì lại lưu ở trên máy tính hoặc là trên Google Drive. Hình ảnh thì chụp nằm ở trong các điện thoại. Còn quy trình thì nó nằm ở trong đầu của người chủ doanh nghiệp. Khách hàng hỏi một câu, cùng một câu, nhưng 5 nhân viên thì trả lời 5 kiểu khác nhau. Rất là hỗn loạn. Và rồi chúng ta phải đi học. Người ta nói phải có CRM về ghi danh sách, làm CRM. Một thầy khác nói là phải làm automation, bạn ghi tiếp, làm automation. Người ta nói phải dùng AI, bạn ghi tiếp, đưa AI vào trong doanh nghiệp. Người ta nói phải xây dựng thương hiệu cá nhân, bạn lại ghi. Phải làm video, lại ghi. Phải xây phễu, lại ghi. Cuối cùng nhìn cái danh sách có 20 việc, 30 việc, 50 việc. Và bạn hỏi, trời ơi, bắt đầu từ đâu đây? Lúc này hãy quay trở lại căn bếp đi. Đừng hỏi căn bếp này cần sắp xếp cái gì. Hãy hỏi, bữa ăn tôi muốn làm đó là gì? Trong doanh nghiệp cũng vậy. Bạn hãy hỏi câu tương đương là, cái kết quả mà tôi muốn tạo ra là gì? Đây là điểm bắt đầu. Bạn ạ, đừng có bắt đầu bằng công cụ. Hãy bắt đầu bằng kết quả. Ví dụ, tôi muốn có 10 khách hàng tiềm năng mỗi ngày. Hoặc là tôi muốn có mục tiêu là 100 khách hàng tiềm năng mỗi tháng. Được, đó mới là kết quả. Bây giờ, đừng vội xây một hệ thống khổng lồ. Hãy tìm cách tạo ra 10 lead đầu tiên. Bạn làm video, bạn viết bài, bạn chạy quảng cáo, bạn tổ chức một buổi workshop, bạn tặng một tài liệu, bạn bắt đầu có 10 lead. Lúc đó một vấn đề thực tế nó xuất hiện. Ủa? Thông tin 10 ngày này, 10 cái người này lưu ở đâu đây? Bây giờ mình cần một cái nơi để lưu dữ liệu. Bây giờ CRM bắt đầu nó có ý nghĩa. Bạn đưa khách hàng vào CRM. Sau một thời gian 10 lead nó trở thành 100 lead, 100 nó trở thành 1000. Lại xuất hiện một vấn đề mới. Không thể ngồi nhắn tin thủ công cho từng người. Tốt, bây giờ xuất hiện nhu cầu thực sự, đó là automation. Bạn xây chuỗi chăm sóc, bạn cho khách hàng đăng ký. Hệ thống nó tự động lưu thông tin, tự phân loại, tự gửi nội dung. Sau đó bạn lại phát hiện khách hàng cứ hỏi đi hỏi lại 10 cái câu giống nhau.
Nhân viên mỗi ngày trả lời những cái câu giống hệt ngày hôm qua. Rất tốt. Bây giờ bạn viết, cần kịch bản tư vấn. Viết kịch bản, sau đó bạn một cái công việc nào đó được nhân viên thực hiện 20 lần, 50 lần, 100 lần. Bạn nhìn vào nó và bạn nhận ra việc này nó lặp lại. Chúng ta sẽ viết SOP, tức là quy trình đấy. Khi SOP đã rõ ràng, lúc đó bạn hỏi trong SOP này bước nào thì AI, máy tính có thể làm thay con người được. Và lúc này AI nó xuất hiện, automation xuất hiện. Bạn thấy không? Chúng ta không bắt đầu bằng công cụ, chúng ta bắt đầu bằng kết quả. Vâng, và nếu phải tóm tắt toàn bộ cái podcast này trong một cái công thức thì tôi sẽ viết thành cái 5 từ sau đây. Kết quả, hành động, sắp xếp, chuẩn hóa và tự động hóa. Tôi nhắc lại. 1. Kết quả, tôi muốn tạo ra cái gì? 2. Hành động, việc quan trọng nhất của tôi cần làm ngay bây giờ là gì? Thứ 3. Sắp xếp, trong quá trình làm thứ gì đó gây cản trở thì tôi sắp xếp nó. Thứ 4. Chuẩn hóa, việc gì bắt đầu mà lặp lại thì viết nó thành quy trình, viết nó thành checklist, ghi nó thành biểu mẫu, có kịch bản, có quy trình. Thứ 5 là tự động hóa, việc gì máy có thể làm thay con người thì cho máy làm. Đây là một nguyên tắc rất quan trọng. Đừng tự động hóa cái sự hỗn loạn. Nếu quy trình của bạn đang sai, automation chỉ giúp cái sai nó chạy nhanh hơn thôi. Nếu dữ liệu của bạn đang lộn xộn, AI nó không tự nhiên biến nó thành một doanh nghiệp vận hành hoàn hảo. Vì vậy, hãy làm trước, hãy hiểu công việc, hãy sắp xếp, chuẩn hóa nó rồi mới tự động hóa. Bạn ạ, đừng có biến việc học trở thành một cái hình thức trì hoãn. Và tôi muốn quay trở lại câu chuyện ở đầu podcast. Sau một khóa học, bạn có rất là nhiều kiến thức. Điều đó rất tốt. Nhưng tôi muốn bạn hãy cẩn thận với một cái bẫy. Đó là học tiếp để tránh phải làm. Có người học marketing chưa triển khai được. Thấy AI đang hot lại đi học AI. Học AI xong thấy automation hay quá lại đi học automation. Automation chưa làm lại thấy người ta nói về AI agent. Lại học AI agent. Mỗi một khóa học đều thấy rất hay. Mỗi lần học xong đều thấy rất hào hứng. Nhưng 6 tháng sau nhìn lại, kết quả đâu? Khách hàng có đang tăng không? Doanh thu có đang tăng không? Thời gian có đang làm việc thực sự hiệu quả không? Đội ngũ gì vận hành chúng ta có tốt không? Có quy trình nào được hình thành không? Có việc nào trước đây mất 3 tiếng mà bây giờ chỉ mất 30 phút không? Nếu mà không, thì có thể vấn đề không phải là bạn cần thêm kiến thức đâu. Có thể bạn cần dừng lại một chút và bắt đầu làm. Kiến thức nó chỉ thực sự trở thành tài sản khi nó đi qua hành động. Sự hỗn loạn không phải lúc nào cũng xấu bạn ạ. Có một điều nữa tôi muốn nói bạn. Tôi muốn bạn nhìn khác đi. Hỗn loạn không phải lúc nào cũng xấu. Một căn bếp đang nấu 5 món, chắc chắn nó không thể sạch sẽ như một căn bếp không có ai sử dụng. Một doanh nghiệp đang tăng trưởng, chắc chắn nó sẽ phát sinh vấn đề. Khi bạn có 10 khách hàng, Excel có thể đủ. Khi bạn có 1.000 khách hàng, Excel bắt đầu nó sẽ rối. Đó không nhất thiết là sự thất bại. Nó có thể là dấu hiệu hệ thống cũ của bạn đã không còn đủ cho quy mô lớn. Khi bạn có 3 nhân viên, bạn có thể nói miệng cũng được. Nhưng khi bạn có 30 nhân viên, bạn cần phải có quy trình. Khi có 100 đơn hàng, bạn có thể xử lý bằng thủ công. Khi có 1.000 đơn hàng, thậm chí là 10.000 đơn hàng, đương nhiên bạn cần đến hệ thống automation. Ở mỗi giai đoạn phát triển sẽ tạo ra một mức độ sự hỗn loạn mới. Và nhiệm vụ của người lãnh đạo không phải là làm cho doanh nghiệp không bao giờ hỗn loạn, mà là liên tục biến cái sự hỗn loạn thành hệ thống. Làm, phát hiện vấn đề, sắp xếp nó, chuẩn hóa nó, tự động hóa nó, sau đó lại tiếp tục tăng trưởng. 3 câu hỏi sau đây để bạn áp dụng ngay sau khi nghe cái podcast này. Nếu bạn vừa học xong một khóa học hoặc ngay lập tức lúc này bạn đang có quá nhiều thứ muốn triển khai, tôi không muốn bạn nghe xong podcast này rồi lại mở thêm một video khác bạn ạ. Bây giờ bạn hãy dừng lại, lấy một tờ giấy, viết cho tôi 3 câu hỏi sau đây. Câu hỏi số 1. Kết quả quan trọng nhất mà tôi muốn tạo ra trong 30 ngày tới là gì? Chỉ một thôi nha. Đừng có viết 5, đừng có viết 10. Hãy viết một kết quả thôi. Câu hỏi số 2. Việc quan trọng nhất tôi có thể bắt đầu làm ngay hôm nay để tiến gần tới kết quả đó là gì?
Nó không phải là tuần sau, không phải là sau khi chuẩn bị xong, mà là hôm nay, ngay bây giờ. Câu hỏi số 3. Trong quá trình làm, có thứ gì đó tôi có thể sắp xếp lại để lần sau làm nhanh hơn không? Ví dụ như một thư mục, một biểu mẫu, một cái prompt câu lệnh, một kịch bản, một checklist, một SOP, một automation nhỏ. Chỉ một thứ thôi, ngày mai lại tiếp tục. Bạn không cần phải làm thay đổi cả doanh nghiệp trong một ngày. Bạn chỉ cần làm mỗi ngày, tạo ra kết quả một chút và cải tiến hệ thống một chút. Nếu làm điều đó liên tục, 30 ngày sau nó sẽ khác. Một năm sau nó sẽ khác đi rất nhiều. Bạn à, đừng dọn cả một căn bếp. Tôi muốn kết thúc cái podcast ngày hôm nay bằng chính cái hình ảnh của chúng ta đã bắt đầu. Bạn vừa trở về sau một khóa học. Trên bàn là một cuốn sổ đầy kiến thức. Trong máy tính là hàng chục cái tài liệu. Trong đầu là hàng trăm ý tưởng. Và bạn thấy rối, hỗn loạn. Bạn à, không sao cả. Đừng cố gắng giải quyết tất cả. Hãy tưởng tượng bạn đang bước vào căn bếp và đừng hỏi làm sao để dọn sạch căn bếp này. Hãy hỏi bữa ăn mình cần nấu là gì. Và sau đó chúng ta lấy gạo, vo gạo nấu cơm và bắt đầu làm tới đâu, sắp xếp tới đó. Khi một việc bắt đầu lặp lại, sắp xếp tới đâu, chuẩn hóa tới đó. Và khi quy trình đã rõ thì chuẩn hóa tới đâu, tự động hóa tới đó. Hãy nhớ công thức, kết quả, hành động, sắp xếp, chuẩn hóa, tự động hóa. Đừng đợi cuộc sống chúng ta hết hỗn loạn rồi mới bắt đầu. Đừng đợi doanh nghiệp hoàn hảo rồi mới tăng trưởng. Đừng đợi hiểu hết AI rồi mới sử dụng AI. Và đặc biệt, đừng học thêm chỉ vì bạn sợ bắt đầu. Bởi vì có những thứ chỉ khi bắt tay vào làm, chúng ta mới biết mình thật sự cần sắp xếp điều gì. Hỗn loạn nó không đáng sợ. Đáng sợ là đứng giữa hỗn loạn quá lâu mà không tạo ra cái kết quả nào. Vì vậy, hãy bắt đầu làm tới đâu, sắp xếp tới đó. Sắp xếp tới đâu, chuẩn hóa tới đó. Chuẩn hóa tới đâu, tự động hóa tới đó. Và từng bước chinh phục sự hỗn loạn. Tôi là Lê Tấn Đào. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe podcast này. Và nếu bạn chỉ nhớ được một câu sau tập podcast hôm nay thì hãy nhớ câu đừng cố dọn cả căn bếp, hãy nấu ăn trước bạn nhé.